Et bonjour, merci beaucoup d'être présent encore aujourd'hui pour une nouvelle leçon de français ensemble. Aujourd'hui, c'est vendredi, donc nous continuons nos leçons pour tout ce qui est la conversation dans la vie quotidienne en France. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã tiếp tục theo dõi để học cùng với mình về tiếng Pháp ha. Hôm nay là ngày thứ Sáu cho nên mình tiếp tục học về các vấn đề đàm thoại trong cuộc sống hàng ngày của bên Pháp. Và hôm nay á thì là mình sẽ học về khi đến nhà hàng ha. Thì cũng như thường lệ mình sẽ bắt đầu đọc trước và sau đó mình sẽ dịch lại cho các bạn. Au café, le serveur. Monsieur, vous avez choisi? Thomas, oui. Je vais prendre un menu à 12 € avec une soupe à l'oignon en entrée, une entrecôte au roquefort. Le serveur, votre entrecôte, vous la voulez comment? Thomas, à point, s'il vous plaît. Le serveur, et comme boisson? Thomas, un demi, s'il vous plaît. Et une carafe d'eau. Plus tard, le serveur, ça a été? Thomas, oui, très bien. Le serveur, vous prenez un dessert? Une tarte? Une glace? Thomas, qu'est-ce que vous avez comme glace? Le serveur, vanille, fraise, café, chocolat, praliné. Thomas, alors, vanille chocolat, s'il vous plaît. Le serveur, un café? Thomas, oui, un café et l'addition. Bây giờ thì mình xin dịch lại cho các bạn ha. Au café, ở đây là giống như các cà phê bên Việt Nam, vừa bán đồ ăn thức uống, vừa bán đồ có thể ăn trưa hoặc ăn trong ngày ha. Le serveur, người phục vụ. Monsieur, vous avez choisi. Xin chào ông đã chọn được chưa ạ? Choisir là động từ, choisi là động từ được chia ra vào thời quá khứ. Thomas, oui, je vais prendre un menu à 12 €. Vâng, tôi sẽ lấy, prendre, lấy. Tôi sẽ lấy một cái menu 12 € avec une soupe à l'oignon en entrée. Với một cái món súp và có hành tây. Đây là một món ăn rất là thông thường bên Pháp ha. Soupe à l'oignon en entrée, tức là ăn đây là món đầu tiên trong cái bữa ăn của cái menu của ông này ha. Et une entrecôte au roquefort. Et une entrecôte là thịt bò. Đây là thịt ở giống như sườn của bò ha. Au roquefort, thông thường au roquefort là một loại fromage. Thông thường bên đây, bên Pháp khi các bạn gọi món ăn thịt nướng thì thông thường á, người ta sẽ cho các bạn kế bên là một cái dĩa hoặc một cái chén nhỏ để về sauce, và trong tất cả các loại sauce thì có rất nhiều loại, và trong đó Roquefort là một loại sauce mà fromage. Roquefort là một trong các loại fromage của Pháp. Le serveur, votre entrecôte, vous la voulez comment? Cái miếng thịt của ông muốn nó được nướng như thế nào ạ? Comment, như thế nào? Voulez, đây là động từ vouloir, muốn. À point, s'il vous plaît, là chín vừa đủ, xin làm ơn. À point, bên Pháp khi các bạn gọi món ăn, nhất là cả món thịt nướng, thông thường ở thịt chiên thì là người Pháp họ sẽ ăn là một là saignant, là tức là rất là đỏ, có khi còn máu trong đó nữa. Còn nếu không thì à point, nghĩa là chín vừa đủ. Rất ít khi nào người Pháp ăn gọi là bien cuit, nghĩa là chiên nướng cho thật là chín. Rất là ít khi họ ăn như vậy. Thông thường là saignant hoặc à point. Le serveur, et comme boisson, còn thức uống là gì ạ? Un demi, s'il vous plaît, et une carafe d'eau. Un demi, ở đây là cái gọi về bière, thường là đây là một cái ly bia. Xin một ly bia, xin làm ơn. Và une carafe d'eau, tức là một bình, một cái
bình nước, vòi thẳng từ trong vòi, không phải là bình nước khoáng ha. Plus tard là một lúc sau. Le serveur, ça a été, được không ông? Oui, très bien. Vâng, rất là ngon. Vous prenez un dessert, une tarte, une glace. Ông có cần ăn tráng miệng không ạ? Ăn bánh hay là kem? Qu'est-ce que vous avez comme glace? Ông có các loại kem gì? Vanille, fraise, café, chocolat, praliné. Đây là người phục vụ đang kể ra các loại kem của ông ta có vanille, fraise là dâu, cà phê thì các bạn biết rồi, chocolat biết rồi, praliné là nó giống như là caramel, nó có làm trộn lẫn giữa sô-cô-la và caramel trong đó. Alors, vanille, chocolat, s'il vous plaît. Vanille và sô-cô-la, xin làm ơn ha. Un café, oui, un café et l'addition. Vâng ạ, sẽ lấy uống cà phê và ông sẽ xin luôn tính tiền. L'addition là để tính tiền. Và cũng như thường lệ thì mình cũng sẽ đọc thêm những cái gì về vocabulaire để cho các bạn có thể sử dụng trong khi thực tập. Vocabulaire, les boissons là các thức uống. Un demi, bière. Une limonade, une demi-bordeaux, une carafe d'eau, un jus de fruits, un café, un déca, décaféiné, un café crème. Ở đây là các loại nước uống thông thường mà người ta sẽ gọi trong khi các bữa ăn buổi trưa, thông thường là buổi trưa. Demi là cái như mình đã nói là thường là chỉ cho cái bia, và thay vì người ta uống một lon bia hay thì là ta sẽ uống bằng ly, cho nên thường gọi là un demi. Une limonade các bạn đã biết rồi ha. Une demi Bordeaux. Thông thường buổi trưa bên Pháp rất là người ta rất là thích uống rượu vang, nhưng mà không ai uống hết chai đó, cho nên người ta chỉ gọi ly. Và demi Bordeaux ở đây là Bordeaux là một loại rượu ở miền Nam nước Pháp. Demi Bordeaux tức là một ly về Bordeaux, rượu Bordeaux. Une carafe d'eau là một bình nước, thông thường là họ sẽ phục vụ là bằng nước thẳng từ trong vòi ra. Nếu không thì các bạn sẽ gọi là une bouteille d'eau plate, une bouteille d'eau gazeuse, nước khoáng, không có gas, hoặc nước khoáng có gas. Đây là kiểu bài học lần trước. Un jus de fruits, một nước trái cây. Un café, un déca. Déca đây là nói tắt cho chữ décaféiné, của nước có cà phê nhưng mà rất ít có cà phê trong đó, không có caffeine trong đó, giống như Coca Light vậy đó. Un café crème, cà phê và trong đó sẽ được để thêm một chút sữa, crème sữa trong đó ha. Les plats, un croque-monsieur, une omelette au jambon, au fromage, une assiette de crudité, une entrecôte. Les plats là các cái món ăn ha. Croque-monsieur là một loại giống như sandwich vậy đó, các bạn sẽ để bên trong là có thịt, có jambon, hai miếng bánh mì kẹp lại, và thông thường người ta nướng lên cho cái fromage nó chảy ra. Cái này ăn rất là tiện, có thể ăn tại chỗ hoặc đem đi vừa ăn cũng được. Une omelette au jambon, au fromage. Omelette là trứng, người ta có thể làm món ăn có trứng, có jambon và có fromage ở trong đó. Une assiette de crudité. Thông thường assiette là dĩa, crudité là các loại như là dưa leo, salad, cà chua hay cà rốt, những cái món đó họ để lại với nhau giống như một cái dĩa về các loại legume vậy đó. Une entrecôte là miếng thịt, các bạn đã biết rồi. La carte là cái thiệp đồ ăn. Le menu cũng như vậy. La carte des vins là cái thiệp về các loại rượu. Une entrée là điểm tâm. Un plat du jour là cái món ăn chính. Un dessert là cái món tráng miệng. Và grammaire là cái ngữ pháp. Ở đây có 3 động từ rất là quan trọng, mình sẽ học về sau. Avoir là có. Ở đây đang chia động từ này, các bạn phải học cho kỹ. J'ai, tu as, il a, elle l'a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont.
Avoir, động từ là có, rất là thông dụng, phải học cho kỹ để sau này chia về các động từ về quá khứ. Prendre là lấy, je prends, tu prends, il prend, elle prend, nous prenons, vous prenez, ils prennent, elles prennent. Và động từ thứ ba là aller là đi. Các bạn thấy ở đây cuối cùng bằng er, nhưng mà không phải là giống như khi cái chia ra thì không phải giống như cái động từ trong nhóm số 1 er mà mình đã học tới bây giờ. Aller thì là một động từ đặc biệt riêng, cũng phải học thật kỹ vì động từ này sẽ được sử dụng rất là nhiều để chia cho thì tương lai. Aller, je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Manière de dire là cách nói. Vous avez choisi, ông đã chọn chưa ạ? Oui, je vais prendre. Vâng, tôi sẽ lấy. Oui, je voudrais. Vâng, tôi muốn. Et comme boisson, còn thức uống, comme boisson là món uống. Une carafe d'eau, s'il vous plaît. Một bình nước trong vòi, xin làm ơn. Ça a été, có được không ạ? Có ngon không ạ? Oui, c'était très bon. Vâng, rất là ngon ạ. Vous prenez une entrée. Ông có ăn món điểm tâm không ạ? Vous prenez, đó là động từ prendre, được chia ở vous. Oui, qu'est-ce que vous avez comme entrée? Vâng ạ, ông có món điểm tâm gì ạ? Và cuối cùng là remarque linguistique et gastronomique. Đây là những cái mình nói khi nãy là cái điều chú ý về cái cách nói và cái cách ăn của người Pháp. À la question comment vous voulez votre viande? Les Français font deux réponses, saignant ou à point. Il est très rare de manger de la viande rouge bien cuite. Tức là à la question là trả lời cái câu hỏi comment vous voulez votre viande là ông muốn cái món thịt của ông được như thế nào ạ? Thì người Pháp font deux réponses là les Français font deux réponses, người Pháp sẽ trả lời bằng hai cách. Saignant, tức là còn đỏ, còn có vết máu ha. Ou à point, tức là vừa đủ chín. Il est très rare, rare là rất là hiếm. Il est très rare, rất là hiếm. De manger, động từ là ăn, manger. Rất là hiếm khi nào họ ăn một món thịt đỏ, viande rouge, thịt đỏ tức là thịt bò đó. Bien cuite, nghĩa là nướng thật là chín. Ha. Rồi, bài học hôm nay chỉ có đơn giản là như vậy thôi để các bạn có thể đi nhà hàng, các bạn tự gọi món ăn. Cho các bạn ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hy vọng là các bạn có thể thực tập thật là nhiều với cái bài học ngày hôm nay. Cũng giống như thường lệ, không nên do dự mà sử dụng tất cả những cái từ trong vocabulary và tất cả những cái từ mà các bạn đã học được từ mấy từ lần trước. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ. Allez, merci beaucoup et je vous souhaite à tous un très très bon week-end. Amusez-vous bien. Portez-vous bien. Allez, merci. Au revoir.